Xin chào các bạn, đã một thập kỷ trôi qua kể từ khi Avatar, thế thân, phá vỡ kỷ lục mọi thời đại tại phòng vé và không cần thiết phải giới thiệu dài dòng thêm về James Cameron cũng như về Avatar, đơn giản là vì bạn có thể tìm thấy mọi thông tin về phim ở từng ngõ ngách trên mạng. Nó được đầu tư ra sao, hoành tráng đột phá cỡ nào, vân vân và vân vân, cho đến khi nó tụt mất vương miện cho Avengers Endgame. Nhưng điều đó có vẻ chẳng làm đạo diễn James Cameron lo lắng khi ông cùng ekip đã bắt đầu sản xuất phần 2 cho bom tấn khoa học viễn tưởng Avatar. Theo đó, vị đạo diễn tự tin chia sẻ với Deadline, Endgame là ví dụ rõ ràng cho việc mọi người vẫn muốn ra rạp. Theo đó, Avatar có kế hoạch tạo ra thêm 4 phần tiếp theo nếu phần 2 tạo được thành công ở phòng vé. Phần thứ 3 được lên kế hoạch phát hành vào tháng 12 năm 2024, phần thứ 4 ra mắt vào tháng 12 năm 2026 và phần cuối cùng phát hành vào tháng 12 năm 2028. Trước đó, phần đầu tiên của Avatar được sản xuất với kinh phí 237 triệu đô la. Đây là con số được cho là còn cao hơn cả những bộ phim bom tấn gần đây là Spider-Man, Far From Home, 160 triệu đô la và The Irishman, 200 triệu đô la. Tuy nhiên, bộ phim đã mang về doanh thu khổng lồ 2,78 tỷ đô la trên toàn cầu, đưa nó trở thành một tác phẩm ăn khách nhất mọi thời đại cho đến khi vị trí này tụt vào tay Avengers Endgame. Sắp tới đây, Avatar 2 của James Cameron, bom tấn đang được kỳ vọng sẽ lại soán ngôi của Endgame. Và trước khi tìm hiểu về Avatar 2, hãy cùng chúng mình điểm qua nội dung chính của phần phim đầu tiên nhé. Câu chuyện diễn ra trên Pandora, một mặt trăng có hệ sinh thái giống như trái đất, thuộc một hệ thống thiên hà cách xa chúng ta 4,4 năm ánh sáng. Quan trọng hơn cả, Pandora có chứa một loại khoáng chất cực hiếm có tên là Unobtainium, được biết đến như chìa khóa cho cuộc khủng hoảng năng lượng ở thế kỷ 22 trên trái đất. Con người đã tiêu tốn hàng trăm tỷ đô la để đặt tay lên nguồn tài nguyên này, nhưng mâu thuẫn giữa họ và những người dân bản địa, Na'vi ngày càng trở nên căng thẳng và có nguy cơ dẫn đến chiến tranh. Jack Sully, một cựu lính thủy đánh bộ, mới gia nhập căn cứ của con người trên Pandora. Mặc dù chàng cựu quân nhân này từng mang thương tật và phải ngồi xe lăn, anh vẫn mang trong mình trái tim của một chiến binh. Chương trình Avatar mà anh tham gia cho phép con người điều khiển một hiện thân lai tạo giữa ADN của người trái đất và của người Na'vi. Từ đó con người có thể thâm nhập vào tổ chức của cư dân bản địa để từng bước thực hiện kế hoạch thôn tính hoặc tiêu diệt dân bản địa. Trong cơ thể hiện thân, Jack được Neytiri, một thiếu nữ Na'vi, cứu sống và mọi thứ dần thay đổi. Jack hòa nhập được với cuộc sống ở Pandora và chính những cuộc phiêu lưu, những bài học, những thử thách đã giúp cho tình cảm của anh với Neytiri cũng như với thị tộc người Na'vi thêm sâu đậm. Jack đã quyết định sát cánh cùng họ trong một cuộc chiến mang đậm chất sử thi, vốn sẽ quyết định vận mệnh của thế giới hơn 10.000 năm tuổi này. Cùng đến với thông tin về Avatar 2 trong năm nay dự kiến được phát hành vào ngày 17 tháng 12 năm 2021, bị lùi lịch từ tháng 12 năm 2020. Điều này dường như chứng tỏ bộ phim vẫn được sản xuất bất chấp tình hình hỗn loạn của thế giới. Theo thói quen thì khán giả vẫn gọi những phần tiếp theo của Avatar là Avatar 2, Avatar 3 nhưng vẫn chưa có xác nhận chính thức nào về tên gọi sắp tới của bộ phim. Tuy nhiên, BBC đã đưa tin rằng bộ phim có thể được gọi là Avatar The Way of Water, tạm dịch là Avatar, con đường của nước. Đạo diễn Cameron sau đó đã xác nhận rằng đây là những tựa phim tiềm năng nhưng sẽ phải thay đổi. Ở Avatar 2, dàn diễn viên sẽ có sự kết hợp giữa những người cũ và người mới. Điều này hứa hẹn đem lại bước đột phá cho bộ phim, bao gồm Sam Worthington sẽ tiếp tục thủ vai Jack Sully trong phần 2 của series phim bom tấn Avatar. Ở phần đầu, Sully là cựu lính thủy đánh bộ bị liệt hai chân. Sau khi tham gia chương trình Avatar, anh trở thành chiến binh Na'vi. Nội dung chưa được tiết lộ nhưng theo nhiều nguồn tin, Sully vẫn là nhân vật chính của bộ phim. Nhân vật thứ hai đó chính là nữ cung thủ Neytiri, là con gái của tộc trưởng người Omaticaya thuộc bộ tộc Na'vi. Cô là người yêu của Jack và giúp đỡ anh rất nhiều khi sống ở Pandora. Nữ diễn viên Reza Zana sẽ tiếp tục hóa thân vào vai Neytiri. Việc khẳng định được tên tuổi trong nhiều năm qua chắc chắn sẽ giúp Zana đột phá hơn ở vai diễn của mình. Tiếp theo đó là nữ diễn viên Sigourney Weaver tiếp tục đảm nhận nhân vật theo Gray Augustine. Cô là nhà sinh vật học nghiên cứu ngoài trái đất, đứng đầu chương trình Avatar. Augustine đã ra đi trong phần đầu bộ phim, khán giả chưa hiểu bằng cách nào cô trở lại. Có nhiều đồn đoán rằng cô sống trong cơ thể Na'vi Avatar hoặc là thực thể không rõ ràng. Ở vị trí nhân vật phản diện, đại tá Miles Quazit đã thiệt mạng trong trận Pandora ở phần đầu. Song, giống như The Gray Augustine, không biết bằng cách nào, ông trở lại trong phần 2 Avatar. Stephen Lang vẫn được Cameron tin tưởng giao cho nhân vật đại tá Quazit. Lang là diễn viên tuyệt vời, sự trở lại này sẽ khiến khán giả hài lòng.
Sự trở lại của Norm Spellman vẫn do nam diễn viên Joel David Moore hóa thân. Anh là nhà thực vật học và bạn của Jake Sully. Spellman đã mất liên kết với bản thể Avatar của anh nhưng vẫn được phép ở lại Pandora. Có lẽ nhân vật của David Moore sẽ có bộ mặt con người trong phần 2 của Avatar. Và CCH Powder vẫn thủ vai Moat trong phần tiếp theo của Avatar. Bà là lãnh đạo tâm linh của người Omaticaya, mẹ cả Neytiri và là vợ của tộc trưởng Atruka. Moat nắm giữ Tree of Souls và hứa hẹn sẽ gợi mở nhiều tình tiết bí ẩn trong phim. Từ hồi năm 2010, đạo diễn James Cameron đã bày tỏ ý muốn chinh phục địa điểm sâu nhất trái đất là vực Mariana, đi xuống gần 11 km dưới mặt biển để thu về một số cảnh phim cho Avatar phần 2 và 3. Ông đã hoàn thành chuyến đi này vào năm 2012 và thu về một số mẫu vật và rất có thể là vài cảnh phim để đưa vào dự án. Lý do khiến vị đạo diễn có tầm nhìn vĩ đại này muốn chạm tới đáy biển một phần là vì bối cảnh Avatar 2 sẽ đưa người xem đến môi trường trong hành tinh Pandora kỳ ảo chứ không đơn giản là những cánh rừng như phần đầu tiên, trong khi nhiều chi tiết của Avatar 2 vẫn chưa được hoàn thiện để người xem có thể có một cái nhìn khái quát về bộ phim. Thế nhưng người xem có thể biết rằng Avatar 2 sẽ lấy bối cảnh trên vùng đất Pandora khoảng 12 năm sau phần phim đầu tiên. Jake Sully, Worthington đã quyết định sống vĩnh viễn ở Pandora kể từ khi đưa ra lựa chọn chuyển vĩnh viễn ý thức con người vào cơ thể thế thần của mình và trở thành thủ lĩnh mới của người Na'vi. Anh và Neytiri, một người gốc Na'vi, đã lập gia đình và có con riêng. Các lực lượng của RDA ở thuộc địa và các hoạt động khai thác của họ đã quay trở lại Pandora để phục hồi lại các mục tiêu ban đầu, buộc Jack và Neytiri phải đưa gia đình di tản khỏi vùng đất này. Mặc dù không rõ chính xác Lang sẽ thể hiện vai diễn của mình như thế nào với tư cách là đại tá Miles Quasitter. Tuy nhiên, chắc chắn nam diễn viên sẽ trở lại làm nhân vật phản diện chính cho Avatar 2 và các phần trong tương lai của loạt phim Avatar. Avatar 2 sẽ khám phá những câu chuyện còn nhiều bí ẩn của vùng đất Pandora và tập trung nhiều vào cuộc sống dưới nước của hành tinh này. Đây là nơi người xem sẽ được giới thiệu tộc người Mekazina. Mekazina là một tộc người bản địa Pandora sống giữa các dặng san hô và đại dương và là trung tâm của Avatar 2. Nói về công nghệ 3D, năm 2009, Avatar đã dẫn đầu điện ảnh với công nghệ phim 3D làm người nhà phải nô nức ra rạp. Giờ đây, đạo diễn James Cameron vẫn ôm tham vọng làm điều tương tự với Avatar 2. Theo nhiều trang báo quốc tế dự đoán, Avatar 2 sẽ là một bộ phim 3D nhưng khán giả không cần phải đeo kính để xem nữa. Công nghệ đó hiện đã được sản xuất, tuy nhiên việc khó nhằn là hiện thực hóa nó ở màn hình lớn cho nhiều khán giả, với mỗi người ngồi ở một góc nhìn khác nhau. Điều này về lý thuyết là có thể nhưng vẫn chưa có một bộ phim nào ứng dụng, cũng như chi phí chẳng hề rẻ chút nào. Thế nhưng với số lần trì hoãn của Avatar 2 để chờ đợi công nghệ mới, khả năng cao đây sẽ là một bước tiến mới để bộ phim nâng cấp trải nghiệm điện ảnh thế giới. Mong rằng tình hình dịch bệnh sẽ qua nhanh để chúng ta có thể ra rạp cùng bạn bè và người thân và cùng nhau thưởng thức những thước phim của Avatar 2. Phim dự kiến được phát hành vào ngày 17 tháng 12 năm 2021. Trên đây là những chia sẻ của chúng mình về bộ phim Avatar 2, bom tấn được coi là được mong chờ nhất mọi thời đại. Cảm ơn bạn đã lắng nghe. Nếu thấy video hay và hữu ích, đừng quên theo dõi kênh cũng như để lại một like và ý kiến của bạn ở phía bình luận bên dưới. Hẹn gặp lại các bạn ở những video lần sau.